10 cung đường tử thần tại Trung Quốc, một bước sẩy chân, cả đời vĩnh biệt. Ẩn sâu trong những dãy núi dựng đứng của Trung Quốc tồn tại những con đường khiến ngay cả những người gan dạ nhất cũng phải do dự. Những tấm ván gỗ mỏng manh bám vào vách đá cao hàng ngàn mét, những bậc thang cổ treo lơ lửng giữa không trung và bên dưới chỉ là vực sâu hun hút. Chỉ cần một bước sẩy chân, mọi thứ có thể kết thúc. Nhiều lối đi này đã tồn tại từ hàng trăm năm trước, được các nhà sư và người hành hương tạo ra để tìm đến những nơi tĩnh lặng giữa núi rừng. Ngày nay, chúng trở thành thử thách dành cho những người thích khám phá và cảm giác mạnh. Trong video này, chúng ta sẽ cùng Cõi Lạ TV khám phá 10 cung đường nguy hiểm nhất tại Trung Quốc, nơi mỗi bước đi đều là một cuộc thử thách với lòng can đảm của chính bạn. Núi Thái Sơn. Giữa hàng nghìn ngọn núi trải dài khắp Trung Quốc, có một nơi mà từ hàng nghìn năm trước con người tin rằng trời và đất giao hòa. Đó chính là núi Thái Sơn, nằm ở tỉnh Sơn Đông. Với độ cao khoảng 1.545 m so với mực nước biển, Thái Sơn được xem là ngọn núi quan trọng nhất trong hệ thống ngũ nhạc của Trung Quốc. Trong nhiều thế kỷ, nơi đây tượng trưng cho sức mạnh, sự trường tồn và mối liên kết giữa con người với thiên nhiên. Hành trình chinh phục Thái Sơn là trải nghiệm vừa thử thách vừa đáng nhớ. Để lên đến đỉnh núi, du khách phải đi qua hơn 6.600 bậc đá cổ. Con đường uốn lượn qua những khu rừng xanh rậm rạp, các vách đá hùng vĩ và nhiều cổng đá được xây dựng từ hàng trăm năm trước. Mỗi đoạn đường đều mang đến một góc nhìn khác nhau của cảnh quan núi rừng. Khi càng lên cao, không khí trở nên mát lạnh và yên tĩnh hơn. Vào những buổi sáng sớm, biển mây thường bao phủ các thung lũng, tạo nên khung cảnh ngoạn mục khiến nhiều người cảm thấy như đang đứng giữa tầng mây. Không chỉ nổi bật về thiên nhiên, Thái Sơn còn gắn liền với lịch sử lâu đời. Trong suốt hơn 2.000 năm, nhiều hoàng đế Trung Hoa đã đến đây thực hiện các nghi lễ truyền thống nhằm thể hiện sự tôn kính với trời đất. Chính vì vậy, trên núi vẫn còn lưu giữ nhiều đền đài, bia đá và công trình cổ có giá trị văn hóa quan trọng. Ngày nay, núi Thái Sơn đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Mỗi năm, hàng triệu du khách và người hành hương đến đây để khám phá cảnh quan hùng vĩ, tìm hiểu lịch sử và trải nghiệm một trong những ngọn núi thiêng nổi tiếng nhất châu Á. Núi Hoàng Sơn. Ở tỉnh An Huy của Trung Quốc, có một dãy núi được xem là biểu tượng cho vẻ đẹp thiên nhiên hùng vĩ của đất nước này. Đó chính là núi Hoàng Sơn. Với độ cao khoảng 1.864 m, nơi đây nổi tiếng với những đỉnh núi đá dựng đứng, rừng thông cổ thụ và những biển mây bồng bềnh trôi qua các thung lũng sâu. Điều khiến Hoàng Sơn trở nên đặc biệt nằm ở 4 đặc điểm nổi tiếng của nó. Người Trung Quốc thường gọi đó là tứ tuyệt Hoàng Sơn, bao gồm các đỉnh núi hùng vĩ, những cây thông mọc trên vách đá, biển mây huyền ảo và những tảng đá có hình thù kỳ lạ. Nhiều cây thông ở đây đã tồn tại hàng trăm năm, bám chặt vào các vách đá dựng đứng. Hình ảnh ấy tạo nên cảm giác mạnh mẽ nhưng cũng rất độc đáo giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Khoảnh khắc ấn tượng nhất thường xuất hiện vào lúc bình minh hoặc hoàng hôn, khi ánh sáng bắt đầu lan tỏa trên các đỉnh núi, những đám mây trắng dâng lên từ thung lũng bên dưới. Chúng bao phủ các sườn núi và tạo nên khung cảnh giống như một thế giới trôi giữa tầng mây. Chính cảnh tượng này đã truyền cảm hứng cho rất nhiều họa sĩ và nhà thơ Trung Hoa trong suốt nhiều thế kỷ. Không chỉ có giá trị về cảnh quan, Hoàng Sơn còn gắn liền với lịch sử và văn hóa lâu đời. Trên các sườn núi vẫn còn nhiều ngôi chùa cổ, miếu thờ và con đường đá được xây dựng từ hàng trăm năm trước. Những công trình này phản ánh mối liên kết bền chặt giữa con người, tín ngưỡng và thiên nhiên. Ngày nay, Hoàng Sơn đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Mỗi năm, hàng triệu du khách đến đây để khám phá cảnh quan ngoạn mục và trải nghiệm một trong những dãy núi đẹp nhất châu Á. Núi Lão Phủ. Nằm tại tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc, núi Lão Phủ là một điểm đến thiên nhiên nổi bật với cảnh quan hoang sơ và bầu không khí trong lành. Khu vực này được bao phủ bởi những dãy núi xanh trải dài, rừng cây rậm rạp và nhiều con suối trong vắt chảy qua các thung lũng sâu. Sự kết hợp giữa núi đá, thác nước và rừng già đã tạo nên một không gian yên bình, rất khác với nhịp sống nhộn nhịp của các thành phố lớn. Một trong những điểm khiến du khách ấn tượng khi đến đây chính là những khối đá khổng lồ có hình dạng độc đáo. Trải qua hàng triệu năm biến đổi của thiên nhiên, nhiều tảng đá đã hình thành những hình thù kỳ lạ, gợi lên trí tưởng tượng phong phú của người quan sát. Khi sương mù xuất hiện vào buổi sáng sớm, toàn bộ khu vực núi rừng trở nên mờ ảo và tĩnh lặng, mang lại cảm giác như bước vào một thế giới hoàn toàn tách biệt. Núi Lão Phủ cũng là nơi lý tưởng cho những người yêu thích khám phá thiên nhiên. Du khách có thể tham gia các hoạt động như leo núi, đi bộ đường dài hoặc đơn giản là dừng chân ở các điểm ngắm cảnh để tận hưởng khung cảnh rộng lớn của núi rừng. Không khí mát mẻ quanh năm khiến nơi đây trở thành địa điểm thư giãn được nhiều người lựa chọn. Bên cạnh cảnh quan tự nhiên, khu vực này còn lưu giữ nhiều giá trị văn hóa của địa phương. Một số công trình cổ và các lễ hội truyền thống vẫn được duy trì nhằm bảo tồn bản sắc văn hóa của cộng đồng sống quanh vùng núi. Những hoạt động này giúp du khách hiểu rõ hơn về lịch sử và phong tục của người dân địa phương. Ngày nay,
Núi Lão Phủ không chỉ là điểm tham quan thiên nhiên hấp dẫn mà còn là nơi kết nối giữa du lịch, văn hóa và việc bảo vệ môi trường tự nhiên của khu vực. Núi Hoa Sơn nằm tại tỉnh Thiểm Tây của Trung Quốc, núi Hoa Sơn từ lâu đã được xem là một trong những ngọn núi nổi tiếng và ấn tượng nhất của đất nước này. Với độ cao khoảng 2.155 m, nơi đây thuộc hệ thống ngũ nhạc linh thiêng trong văn hóa Trung Hoa. Hoa Sơn gây ấn tượng mạnh bởi những vách đá dựng đứng, các đỉnh núi sắc nhọn và khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ trải dài giữa bầu trời rộng lớn. Điểm đặc biệt khiến nhiều người nhớ đến Hoa Sơn chính là hệ thống đường mòn leo núi độc đáo. Một số đoạn đường được đẽo trực tiếp vào vách đá từ hàng trăm năm trước. Có những lối đi hẹp bám sát sườn núi, nơi du khách phải bám vào dây xích kim loại để giữ thăng bằng. Ở vài khu vực, các tấm ván gỗ được lắp dọc theo vách đá để tạo thành lối đi treo lơ lửng giữa không trung. Chính những cung đường này mang lại cảm giác vừa hồi hộp, vừa khiến hành trình chinh phục trở nên đáng nhớ. Tuy vậy, phần thưởng dành cho những người lên đến đỉnh luôn rất xứng đáng. Khi bình minh xuất hiện, ánh nắng đầu ngày chiếu qua các đỉnh núi và biển mây bên dưới. Khung cảnh đó tạo nên một bức tranh thiên nhiên rộng lớn và đầy ấn tượng. Đây cũng là khoảnh khắc được nhiều du khách và nhiếp ảnh gia mong chờ nhất khi đến Hoa Sơn. Ngoài vẻ đẹp thiên nhiên, ngọn núi này còn gắn liền với truyền thống văn hóa lâu đời. Trong lịch sử, nhiều ngôi đền và đạo quán đã được xây dựng trên các đỉnh núi, phản ánh sự gắn bó giữa tín ngưỡng cổ truyền và cảnh quan thiên nhiên. Các công trình này không chỉ là nơi tham quan mà còn lưu giữ những giá trị lịch sử của khu vực. Ngày nay, Hoa Sơn trở thành điểm đến hấp dẫn đối với những người yêu thích khám phá và muốn trải nghiệm một trong những cung đường núi độc đáo nhất tại Trung Quốc. Núi Thái Bạch nằm tại tỉnh Thiểm Tây của Trung Quốc, núi Thái Bạch là đỉnh cao nhất của dãy núi Tần Lĩnh nổi tiếng. Ngọn núi này cao khoảng 3.767 m so với mực nước biển và được xem là một trong những khu vực thiên nhiên đa dạng nhất của miền Trung Trung Quốc. Từ chân núi đến đỉnh cao, cảnh quan thay đổi rõ rệt theo từng độ cao. Ở những vùng thấp là rừng cây xanh rậm rạp và khí hậu ấm áp. Khi càng lên cao, thảm thực vật dần thay đổi, nhường chỗ cho các sườn núi đá và những đỉnh núi phủ tuyết vào mùa lạnh. Sự thay đổi liên tục của cảnh quan khiến núi Thái Bạch giống như một bức tranh thiên nhiên nhiều tầng lớp. Những con suối trong vắt chảy qua các thung lũng sâu, tạo nên nhiều thác nước đẹp giữa rừng núi. Không khí trong lành và môi trường tự nhiên nguyên sơ khiến nơi đây trở thành điểm đến lý tưởng cho những người yêu thiên nhiên và thích khám phá các cung đường núi. Ngoài cảnh quan ấn tượng, khu vực này còn nổi bật bởi hệ sinh thái phong phú. Núi Thái Bạch là nơi sinh sống của nhiều loài động thực vật đặc trưng của vùng núi cao. Chính sự đa dạng sinh học này đã khiến khu vực được các nhà nghiên cứu và những người yêu thiên nhiên đặc biệt quan tâm. Trên các sườn núi cũng tồn tại nhiều ngôi đền và miếu cổ được xây dựng từ hàng trăm năm trước. Những công trình này phản ánh truyền thống văn hóa và đời sống tâm linh lâu đời của người dân trong khu vực. Ngày nay, nhiều du khách không chỉ đến đây để ngắm cảnh mà còn để tìm hiểu về lịch sử, tín ngưỡng và di sản văn hóa gắn liền với dãy núi hùng vĩ này. Núi Thiên Trụ nằm tại tỉnh An Huy của Trung Quốc. Núi Thiên Trụ nổi bật với đỉnh núi trung tâm cao vút và cấu trúc đá granite khổng lồ. Nhìn từ xa, đỉnh núi giống như một cột đá khổng lồ vươn thẳng lên bầu trời. Chính hình dáng đặc biệt này đã tạo nên cái tên Thiên Trụ, mang ý nghĩa như một trụ cột nâng đỡ bầu trời. Trải qua hàng triệu năm biến đổi địa chất, những khối đá granite nơi đây đã hình thành nên các vách đá hùng vĩ và những đỉnh núi có hình dạng rất độc đáo. Khung cảnh ở Thiên Trụ Sơn thay đổi liên tục theo thời tiết. Vào những ngày nắng, các đỉnh núi hiện ra rõ nét giữa bầu trời xanh rộng lớn. Khi mây và sương bắt đầu bao phủ, toàn bộ khu vực lại trở nên huyền ảo và trầm lắng. Những lớp mây trôi qua các sườn núi tạo nên cảm giác như một bức tranh thiên nhiên sống động, nơi ánh sáng và bóng mây không ngừng biến đổi. Xung quanh các đỉnh núi là những khu rừng xanh cùng nhiều con đường đá dẫn qua các thung lũng và vách núi. Nhờ cảnh quan đặc biệt này, Thiên Trụ Sơn trở thành điểm đến hấp dẫn đối với những người yêu thích đi bộ đường núi và khám phá thiên nhiên. Trên hành trình leo núi, du khách có thể dừng lại tại các điểm ngắm cảnh để quan sát toàn bộ khung cảnh núi rừng trải dài phía xa. Trong văn hóa địa phương, ngọn núi này từ lâu đã được xem là một nơi mang lại cảm giác tĩnh lặng và cân bằng tinh thần. Nhiều người khi đứng trước đỉnh núi trung tâm thường cảm nhận được sự yên bình của thiên nhiên rộng lớn. Chính sự kết hợp giữa cảnh quan hùng vĩ và bầu không khí tĩnh lặng đã khiến núi Thiên Trụ trở thành một điểm đến đặc biệt đối với những người yêu thiên nhiên và tìm kiếm sự thư thái. Núi Thiên Môn nằm gần thành phố Trương Gia Giới thuộc tỉnh Hồ Nam. Núi Thiên Môn là một trong những điểm đến thiên nhiên ấn tượng nhất của Trung Quốc. Ngọn núi này nổi bật với cảnh quan hùng vĩ, những vách đá dựng đứng và các khu rừng cổ thụ bao phủ sườn núi. Tuy nhiên, điều khiến nơi đây trở nên đặc biệt chính là một vòm đá tự nhiên khổng lồ nằm gần đỉnh núi, thường được gọi là Cổng Trời. Vòm đá này cao khoảng 131 m và rộng hơn 50 m, tạo thành một lối mở lớn xuyên qua lòng núi. Khi nhìn từ xa, khung cảnh giống như một cánh cổng khổng lồ dẫn lên bầu trời. Vào những ngày nhiều sương,
Lớp mây dày bao phủ khu vực xung quanh khiến cổng đá trông như đang lơ lửng giữa không trung. Chính hiện tượng tự nhiên đặc biệt này đã khiến núi Thiên Môn trở thành một trong những cảnh quan nổi tiếng nhất của khu vực Trưng Gia Giới. Ngoài kỳ quan thiên nhiên, nơi đây còn thu hút du khách bởi những công trình tham quan độc đáo. Một trong số đó là con đường kính được xây dựng dọc theo vách núi cao. Khi bước trên con đường này, du khách có thể quan sát toàn bộ khung cảnh núi rừng và thung lũng sâu bên dưới. Trải nghiệm này mang lại cảm giác vừa hồi hộp vừa thú vị cho những người yêu thích khám phá. Trong lịch sử địa phương, vòm đá tự nhiên này từng được xem là một dấu hiệu đặc biệt của thiên nhiên. Người xưa tin rằng sự xuất hiện của cổng đá lớn giữa núi rừng mang ý nghĩa tốt lành và tượng trưng cho sự khởi đầu của những thời kỳ mới. Ngày nay, núi Thiên Môn không chỉ nổi tiếng với cảnh quan độc đáo mà còn trở thành điểm du lịch hấp dẫn, nơi du khách có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp ngoạn mục của thiên nhiên và trải nghiệm một trong những địa hình núi đá ấn tượng nhất Trung Quốc. Núi Cửu Hoa nằm tại tỉnh An Huy của Trung Quốc. Núi Cửu Hoa từ lâu đã được xem là một trong 4 ngọn núi Phật giáo quan trọng nhất của đất nước này. Với độ cao khoảng 1.342 m so với mực nước biển, nơi đây nổi tiếng không chỉ bởi cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ mà còn bởi bầu không khí yên tĩnh và trang nghiêm. Trong nhiều thế kỷ, núi Cửu Hoa đã trở thành điểm hành hương quen thuộc của những người muốn tìm kiếm sự bình an và chiêm nghiệm về đời sống tinh thần. Cảnh quan tại khu vực này mang vẻ đẹp hài hòa giữa núi rừng và kiến trúc cổ. Những vách đá dựng đứng xen kẽ với rừng cây xanh tươi, trong khi các con suối nhỏ len lỏi qua các thung lũng tạo nên khung cảnh rất thanh bình. Trên các sườn núi, nhiều ngôi chùa và tu viện cổ được xây dựng từ hàng trăm năm trước. Các công trình này nằm giữa thiên nhiên rộng lớn, tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa tĩnh lặng. Vào mùa xuân, núi Cửu Hoa trở nên đặc biệt rực rỡ khi hoa đỗ quyên nở khắp các sườn núi. Những sắc hoa đỏ và hồng nổi bật giữa màu xanh của rừng cây, tạo nên một bức tranh thiên nhiên rất ấn tượng. Đây cũng là thời điểm nhiều du khách lựa chọn để đến tham quan và khám phá cảnh sắc nơi đây. Bên cạnh vẻ đẹp thiên nhiên, núi Cửu Hoa còn gắn liền với truyền thống Phật giáo lâu đời. Theo các câu chuyện được lưu truyền trong văn hóa địa phương, nơi đây có liên hệ với hình tượng Địa Tạng Bồ Tát, một biểu tượng quan trọng trong Phật giáo Đại Thừa. Chính yếu tố lịch sử và tâm linh này đã khiến núi Cửu Hoa trở thành một trong những điểm đến văn hóa và tôn giáo nổi bật của Trung Quốc. Khu du lịch Phạn Tịnh Sơn nằm tại tỉnh Quý Châu của Trung Quốc. Phạn Tịnh Sơn là một trong những vùng núi có cảnh quan độc đáo và ấn tượng bậc nhất khu vực. Đỉnh núi cao khoảng 2.570 m so với mực nước biển, nổi bật với những vách đá dựng đứng, các khối đá khổng lồ và nhiều cột đá tự nhiên hình thành qua hàng triệu năm biến đổi địa chất. Từ xa nhìn lại, các đỉnh núi trông giống như những hòn đảo đá nổi lên giữa biển mây rộng lớn. Một trong những khung cảnh khiến nhiều người ấn tượng nhất tại Phạn Tịnh Sơn chính là lớp mây dày thường bao phủ các sườn núi. Khi ánh nắng chiếu qua lớp mây vào buổi sáng sớm, toàn bộ khu vực trở nên huyền ảo và tĩnh lặng. Những con suối nhỏ chảy qua các khe đá, kết hợp với thác nước và rừng cây xanh, tạo nên một hệ sinh thái phong phú và giàu sức sống. Chính sự hòa hợp giữa núi đá, rừng rậm và nguồn nước tự nhiên đã khiến nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn đối với những người yêu thiên nhiên. Phạn Tịnh Sơn cũng nổi tiếng với con đường đá dẫn lên đỉnh núi, nơi du khách có thể quan sát toàn cảnh núi rừng trải dài đến tận chân trời. Hành trình leo núi tại đây không chỉ mang lại trải nghiệm khám phá mà còn giúp du khách cảm nhận rõ hơn vẻ đẹp nguyên sơ của vùng núi này. Ngoài giá trị thiên nhiên, khu vực Phạn Tịnh Sơn còn gắn liền với lịch sử văn hóa lâu đời. Trên đỉnh núi có nhiều công trình tôn giáo cổ được xây dựng từ nhiều thế kỷ trước. Những công trình này phản ánh sự kết nối giữa đời sống tinh thần của con người với thiên nhiên hùng vĩ xung quanh. Ngày nay, Phạn Tịnh Sơn đã được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới. Nơi đây không chỉ nổi bật bởi cảnh quan đặc sắc mà còn là một trong những khu vực sinh thái quan trọng của Trung Quốc. Núi Thanh Thành nằm tại tỉnh Tứ Xuyên của Trung Quốc. Núi Thanh Thành từ lâu đã được xem là một trong những vùng núi có cảnh quan thanh bình và giàu giá trị văn hóa. Toàn bộ khu vực trải rộng trên diện tích lớn với những dãy núi xanh nối tiếp nhau, các thung lũng sâu và nhiều con suối trong vắt chảy qua rừng cây rậm rạp. Nhờ hệ sinh thái phong phú và khí hậu mát mẻ, nơi đây luôn mang đến cảm giác yên tĩnh và thư thái cho những ai đặt chân tới. Cảnh quan của núi Thanh Thành thay đổi rõ rệt theo từng mùa trong năm. Vào mùa xuân, hoa rừng nở khắp các sườn núi, tạo nên một khung cảnh rực rỡ và đầy sức sống. Khi mùa thu đến, lá cây dần chuyển sang các gam màu vàng và đỏ, khiến toàn bộ núi rừng trở nên ấm áp và thơ mộng. Những con đường mòn quanh co dẫn qua các khu rừng cổ thụ, đưa du khách đi sâu vào không gian thiên nhiên tĩnh lặng, tách biệt khỏi sự ồn ào của cuộc sống đô thị. Trên các sườn núi còn có nhiều ngôi đền và công trình cổ được xây dựng từ nhiều thế kỷ trước. Những kiến trúc này nằm ẩn mình giữa rừng cây, tạo nên một bức tranh hài hòa giữa thiên nhiên và văn hóa truyền thống. Chính sự kết hợp đó đã khiến núi Thanh Thành trở thành một địa điểm tham quan và nghiên cứu lịch sử đáng chú ý. Ngoài giá trị cảnh quan, nơi đây còn giữ vai trò quan trọng trong lịch sử tư tưởng Trung Hoa.
Núi Thanh Thành thường được xem là một trong những cái nôi của đạo giáo, nơi nhiều tư tưởng triết học và truyền thống tôn giáo đã hình thành và phát triển qua thời gian. Vì vậy, khu vực này không chỉ thu hút du khách yêu thiên nhiên mà còn là điểm đến quen thuộc của những người muốn tìm hiểu về văn hóa và triết lý phương Đông. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên nhấn like và subscribe kênh Cõi Lạ TV để không bỏ lỡ những hành trình khám phá kỳ thú tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn trong những chuyến phiêu lưu tiếp theo.